Mỹ lên án thảm kịch ở Myanmar, ngầm kêu gọi Trung Quốc ngừng tiếp tế vũ khí. Hồng Kông rung chuyển với vụ bắt 6 người từ tổ chức truyền thông ủng hộ dân chủ. Hình ảnh lột tả tai ương của 15 triệu người Brazil sau khô hạn là lũ lụt tàn khốc. Lính cứu hỏa ở Chile lao vào biển lửa để giải cứu đồng nghiệp. Tổng thống Biden để ngỏ khả năng gặp Tổng thống Putin trong cuộc hội đàm an ninh song phương. Hàng chục người tập trung ở quảng trường thời đại để đốt cháy ký ức đau buồn năm 2021. Úc ghi nhận ca nhiễm tăng kỷ lục do Omicron, đe dọa tái mở cửa. Khám phá bí ẩn kỳ này, kỳ lạ loài cá có đầu trong suốt và đôi mắt xanh có thể nhìn xuyên qua trán. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vừa lên án quân đội Myanmar vì sát hại hàng chục dân thường dịp Giáng sinh. Ông Blinken kêu gọi chấm dứt buôn bán vũ khí cho Myanmar, hiện đặt dưới sự cầm quyền của chính quyền quân sự. Ngoại trưởng Mỹ cũng nhấn mạnh quốc tế phải có hành động chung đối với sự tàn bạo này. Vụ tấn công của quân đội vào thứ Sáu diễn ra ở đường cao tốc thuộc bang Kaya, miền Tây Myanmar, khiến ít nhất 35 người thiệt mạng, bao gồm 2 nhân viên của tổ chức thiện nguyện quốc tế có tên Cứu trợ trẻ em. Theo tổ chức, quân đội Myanmar đã ép buộc các nạn nhân ra khỏi ô tô, bắt giữ và đoạt mạng họ, sau đó phóng hỏa. Phát biểu vào hôm thứ Ba, Ngoại trưởng Blinken cảnh báo chính quyền quân sự ngày càng độc đoán hơn và đang có sự tàn bạo bao trùm đối với người dân Myanmar, đặt ra yêu cầu bức thiết về việc bắt hung thủ phải đền tội. Hồi đầu tháng 2, quân đội thực hiện đảo chính, lật đổ chính quyền do nhân dân bầu ra, dẫn tới làn sóng biểu tình rộng khắp và những cuộc đàn áp thảm khốc. Sau 10 tháng, hiện lực lượng an ninh Myanmar đã đoạt mạng 1.380 người dân, theo dữ liệu của Hiệp hội Hỗ trợ Tù nhân Chính trị. Ngoại trưởng Mỹ kêu gọi cộng đồng quốc tế phải làm nhiều hơn nữa để ngăn chặn những hành động tàn bạo tái diễn ở Myanmar, bao gồm việc chấm dứt việc bán vũ khí và công nghệ lưỡng dụng cho quân đội nước này. Bộ Ngoại giao Mỹ từ chối bình luận của ông Blinken muốn đề cập những quốc gia nào về lời kêu gọi ngừng hỗ trợ quân đội Myanmar. Tuy nhiên, Trung Quốc hiện là nhà cung cấp vũ khí lớn nhất của Myanmar, theo sau đó là Ấn Độ và Nga. Trung Quốc chiếm 49% lượng vũ khí chuyển cho Myanmar từ 2016 đến năm 2020, trong khi Ấn Độ chiếm 16% và Nga chiếm 15%. Vào tháng 6, Nga và Trung Quốc là hai thành viên duy nhất của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không ủng hộ nghị quyết ngừng bán vũ khí cho Myanmar. Mới đây, ngày 20 tháng 12, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đề cập vụ đảo chính như là những thay đổi của vấn đề chính trị nội bộ ở Myanmar, đồng thời nhấn mạnh Bắc Kinh kiên định hỗ trợ cho đất nước Đông Nam Á. Hàng trăm cảnh sát an ninh quốc gia Hồng Kông vừa đột kích văn phòng Stand News, một hãng truyền thông độc lập ủng hộ dân chủ ở đặc khu, vào sáng thứ Tư 29 tháng 12. Cảnh sát bắt giữ 6 người, gồm lãnh đạo cấp cao của tòa soạn báo trực tuyến này, cáo buộc họ âm mưu xuất bản ấn phẩm nổi loạn. Theo video do hãng tin Reuters ghi nhận, cảnh sát đang vận chuyển nhiều hộp nhựa từ văn phòng Stand News để làm bằng chứng khởi tố. Trụ sở tòa nhà nằm trong một tòa nhà công nghiệp thuộc quận Lao động Quang Đường. Tòa cao ốc đã bị phong tỏa một phần với 4 xe cảnh sát đổ bên ngoài. Stand News thành lập năm 2014 như một tổ chức phi lợi nhuận, vốn là tiếng nói bảo vệ dân chủ mạnh mẽ nhất của một cơ quan truyền thông ở Hồng Kông, kể từ khi Apple Daily ngừng hoạt động. Ông trùm truyền thông Jimmy Lai, người sáng lập tờ nhật báo 26 tuổi Apple Daily, hiện đang ngồi tù và đối mặt với nhiều tội danh nghiêm trọng. Cảnh sát ra thông báo về việc bắt giữ 3 người đàn ông và 3 người phụ nữ, tuổi từ 34 đến 73, hiện đang khám xét từ nhà của họ. Cảnh sát cho rằng, theo thông lệ thì danh tính của những người bị bắt chưa được tiết lộ. Vụ bắt giữ có thể làm dấy lên làn sóng chỉ trích mới của dư luận Hồng Kông và quốc tế. Trước đó, nhiều chính phủ phương Tây và tổ chức nhân quyền lên án. Luật an ninh quốc gia được áp dụng gắt gao là nhằm bịt miệng mọi ý kiến bất đồng, đàn áp quyền tự do ngôn luận và tự do báo chí ở xứ Cảng Thơm. Đáp lại, chính quyền đặc khu và Trung Quốc khẳng định luật an ninh nhằm khôi phục trật tự xã hội của Hồng Kông. Hình ảnh từ trên cao cho thấy thảm cảnh ngập lũ chết người ở Brazil ngày 28 tháng 12. Theo giới chức, lũ lụt ở bang Bahia, nơi sinh sống của 15 triệu người, đã khiến cho ít nhất 20 nạn nhân tử vong và hàng vạn người phải di tản. Đợt lũ đã hoành hành suốt nhiều tuần sau khi một đợt khô hạn kỷ lục từng khiến cho người dân tuyệt vọng mong đợi mùa mưa. Đáng nói là tình hình tồi tệ hơn hẳn từ dịp Giáng sinh.
với nhiều cư dân đã phải bỏ lại nhà cửa và sơ tán khẩn cấp do một số đập thủy điện xả lũ và mưa vẫn trút xuống không ngừng. Người dân lội qua những con đường đã biến thành sông, một số người cố bảo vệ tài sản khỏi dòng nước cuồn cuộn. Thống đốc bang Bahia, ông Rui Costa báo cáo gần 50.000 người mất nhà cửa và 5.000 ngôi nhà phải xây mới hoàn toàn, ước tính tốn chi phí 71 triệu đô la. Tổng thống Jair Bolsonaro hiện đang trong kỳ nghỉ ở bang miền Nam Santa Catarina, thông báo trên Twitter vào cuối ngày thứ Ba rằng sẽ viện trợ cho người dân vùng thiên tai. Tuyết vẫn không ngừng rơi ở khu vực hồ Tahoe, bang California, Mỹ vào thứ Ba 28 tháng 12, phá vỡ kỷ lục của năm 1970 khi tuyết đóng dày 455 cm. Giới chức đang huy động máy xúc tuyết hoạt động liên tục ở các con đường hạt Placer. Tháng 12 này, tuyết đã rơi dày đặc kỷ lục 492 cm ở khu vực hồ Tahoe và con số này sẽ còn tăng lên, theo dữ liệu của Đại học California ở Berkeley. Nhà chức trách đã ban hành cảnh báo bão mùa đông cho khu vực phía Bắc và trung tâm bang California do các nhà khí tượng dự đoán tuyết vẫn trút xuống từ trung bình đến nặng hạt suốt đêm thứ Tư. Trong cuộc chiến dập tắt ngọn lửa cháy rừng lan rộng ở Quilon, thuộc khu vực miền trung Chile, một nhóm lính cứu hỏa đã bị mắc kẹt cùng phương tiện di chuyển của mình giữa biển lửa vào thứ Hai 27 tháng 12 để giải cứu các đồng nghiệp. Những người lính cứu hỏa khác đã xông pha vào ngọn lửa. Chia sẻ với truyền thông địa phương vào hôm thứ Ba 28 tháng 12, một lính cứu hỏa nói rằng chỉ huy của chúng tôi đã từng nói tất cả chúng tôi là một gia đình lính cứu hỏa. Và đó là lý do tại sao chúng tôi sẵn sàng xông pha hỗ trợ những người đồng đội của mình. Khi chúng tôi tiến được vài mét, chúng tôi thấy lửa đã bao vây từ tứ phía và chúng tôi quyết định vẫn phải tiến về phía trước. Vì nếu dừng lại và quay lại sẽ còn tệ hơn. Nhờ ơn Chúa, chúng tôi đã làm được. Chúng tôi đã đến được vị trí của các đồng đội đang gặp nạn và giải cứu họ thành công. Bộ Nội vụ Chile cho biết cảnh sát sẽ tiến hành các cuộc điều tra kỹ lưỡng để tìm ra nguyên nhân các vụ cháy rừng. Bộ Nông nghiệp Chile cho biết những vụ cháy rừng đã tàn phá 28.000 hecta đất rừng ở Chile trong suốt những tháng qua. Vào thứ Ba 28 tháng 12, khi được hỏi về việc liệu có dự định gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin hay không, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden trả lời, chúng tôi sẽ chờ xem. Được biết, ngày 10 tháng 1 sắp tới, các quan chức Hoa Kỳ và Nga sẽ tổ chức các cuộc đàm phán an ninh trong bối cảnh hai bên đều quan ngại về sự gia tăng căng thẳng liên quan đến các hoạt động tăng cường quân sự xung quanh Ukraine. Cuộc hội đàm an ninh được hai nước chính thức công bố vào hôm thứ Hai 27 tháng 12 nhằm thảo luận về những lo ngại về căng thẳng gia tăng đối với Ukraine. Hãng sản xuất máy bay Antonov của Ukraine vừa trình làng vận tải cơ quân sự mới An-187-100R vào thứ Ba 28 tháng 12. Hầu hết thành phần của máy bay là nhập từ châu Âu, Mỹ và một số sản xuất ở Ukraine. An-178 có thể chở tới 100 người bên cạnh các phương tiện và thiết bị quân sự, theo nhà sản xuất cho biết. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov và các quan chức chính phủ khác đã có mặt trong buổi lễ giới thiệu vận tải cơ. Theo website của hãng Antonov, vào năm 2020, lực lượng vũ trang Ukraine đã đặt hàng 3 máy bay An-178. Good Riddance Day, ngày tự do tốt lành, là một ngày lễ không chính thức ở quảng trường thời đại của thành phố New York, Mỹ, bắt đầu diễn ra hàng năm từ ngày 28 tháng 12 năm 2007, với mục đích là mọi người tập trung tiễn biệt những ký ức đáng quên của năm cũ. Năm nay, vào ngày 28 tháng 12, sự kiện vẫn diễn ra ở quảng trường thời đại trứ danh, nhưng chỉ có vài chục người đến để trút đi những nỗi niềm không mong muốn của năm 2021, chủ yếu về đại dịch chết chóc, nhưng cũng có một sự kiện khác ám ảnh thế giới trong 12 tháng vừa qua. Những người tham gia được khuyến khích viết lên giấy những điều khó chịu của năm và ném vào lò lửa. Trong những năm trước, ban tổ chức đã sử dụng máy xé giấy. Cô Sarah, một y tá đã lặn lội từ thành phố Nashville đến New York trong ngày 28 tháng 12 cho biết, tôi đã làm việc trong phòng hồi sức tích cực. Trong hơn 2 năm qua, tôi đã trải qua những quãng thời gian khó khăn nhất ở nơi làm việc. Điều kinh khủng nhất là cầm iPad để bệnh nhân nói lời vĩnh biệt với người thân của họ trước lúc lìa xa. Tôi không thể chịu đựng được cảm xúc như vậy nữa. Ngoài COVID-19, những vấn đề muôn thuở như khó khăn về tài chính cũng là điều mà nhiều người ở quảng trường thời đại muốn quên đi trong năm 2021. Một cư dân Manhattan thậm chí còn đem bản sao kê của anh để đốt ở quảng trường trong sự kiện vừa qua.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC công bố vào hôm thứ Ba 28 tháng 12, biến thể Omicron đã lan rộng khắp nước Mỹ với tỷ lệ 58,6%. Cùng ngày thứ Ba, cư dân ở Washington DC đã xếp hàng để được xét nghiệm COVID-19. Các cơ quan y tế Hoa Kỳ hồi đầu tuần đã rút ngắn thời gian cách ly được khuyến nghị đối với những người dương tính với COVID-19 không có triệu chứng xuống còn 5 ngày so với hướng dẫn trước đó là 10 ngày. Một số người Mỹ phàn nàn về việc phải bỏ lỡ các kỳ nghỉ lễ vì biến chủng mới, cũng như họ phải xét nghiệm COVID-19 hàng ngày nếu làm các công việc đặc thù, chẳng hạn như giáo viên mầm non. Trước đó, dữ liệu của Cơ quan Y tế Công cộng cho biết biến thể Delta từng là biến chủng chiếm ưu thế trong vài tháng qua, chiếm 41,1% tổng số ca nhiễm COVID-19 của Hoa Kỳ tính đến ngày 25 tháng 12. Úc lại ghi nhận ca nhiễm tăng lên mức kỷ lục mới vào hôm thứ Ba 28 tháng 12 khi xuất hiện một ổ dịch biến chủng Omicron đe dọa khả năng tái mở cửa nền kinh tế. Cụ thể, Úc báo cáo gần 11.300 ca nhiễm mới trong vòng 24 giờ qua, vượt qua kỷ lục của ngày thứ Hai đầu tuần này. Người đứng đầu cơ quan y tế bang New South Wales, ông Brett Hauser, cho biết khoảng 1/4 cơ sở xét nghiệm của bang đã trở thành nơi xét nghiệm du lịch đầy những người không triệu chứng, gây áp lực khổng lồ cho hệ thống y tế. Dòng người xếp hàng dài và sau đó chờ đợi nhiều ngày để nhận kết quả. Quan chức y tế kêu gọi bang Queensland chuyển từ quy định bắt buộc xét nghiệm ở cơ sở y tế địa phương chuyển sang xét nghiệm nhanh đối với những người đi tới tiểu bang này. Ông Hauser đề nghị thực hiện kế hoạch nói trên ngay lập tức thay vì chờ qua năm 2022 như dự kiến. Tuy nhiên, nhà chức trách Queensland nói họ vẫn cần làm việc thêm về chính sách. Và hôm thứ Ba 28 tháng 12, New Delhi đã áp đặt các hạn chế mới để đối phó với sự gia tăng số trường hợp COVID-19 ở thủ đô, khiến cho các bác sĩ và công nhân nhập cư bày tỏ lo ngại về những hậu quả đối với lực lượng tuyến đầu và những người lao động chân tay. Các bác sĩ đã biểu tình bên ngoài hai bệnh viện của New Delhi để yêu cầu các xét nghiệm đủ tiêu chuẩn dành cho các bác sĩ, vốn đã bị hoãn 8 tháng do đại dịch. Mục đích của các xét nghiệm là để tăng cường số lượng nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch khi mà Ấn Độ đang thiếu hụt khoảng 45.000 nhân viên tuyến đầu. Một bác sĩ cho biết đất nước sẽ cần nhiều bác sĩ hơn để chống lại làn sóng COVID-19 mới, dự kiến trong 2 tháng tới khi các ca bệnh tăng lên. Cho đến nay, Ấn Độ không báo cáo trường hợp tử vong nào do biến thể Omicron và Bộ trưởng Y tế của nước này cho biết hầu hết các trường hợp được biết đều không có triệu chứng. Kosovo đang trải qua khủng hoảng năng lượng tồi tệ nhất trong một thập kỷ. Nhiều chủ kinh doanh đang cân nhắc việc đóng cửa vì không thể chi trả cho máy phát điện. Trong khi chính quyền thành phố Pristina đang cắt điện luân phiên, một chủ tiệm bánh cho biết, tôi thường trả 300 euro cho hóa đơn tiền điện mỗi tháng, nhưng giờ phải chi hơn 100 euro hàng ngày để mua nhiên liệu cho máy phát điện. Đông đảo doanh nghiệp và gia đình Kosovo phải đổ xô mua máy phát điện do chính quyền công ty phân phối điện năng lớn nhất KES vào tuần trước thông báo sẽ cắt điện luân phiên trong 2 giờ mỗi ngày. Các nước khắp châu Âu đều đang đối mặt với giá gas và giá điện tăng lên chóng mặt, một phần do nhu cầu gia tăng để vực dậy nền kinh tế hậu đại dịch. Tại Kosovo, tình hình còn nghiêm trọng hơn. Kosovo tự sản xuất ít ỏi điện năng do vấn đề kỹ thuật, trong khi thời tiết lạnh buộc nhiều nhà máy điện phải tạm ngừng, buộc giới chức tăng cường nhập khẩu hơn mức thông thường. Vào thứ Sáu, chính quyền ban bố tình trạng khẩn cấp trong 60 ngày tới, cho phép phân bổ ngân sách lớn hơn để nhập khẩu năng lượng. Ngoài ra, có thể tiến hành nhiều biện pháp cứng rắn hơn như là cắt điện kéo dài. Paris Hilton kiếm được tới 1 triệu đô la mỗi đêm ở vai trò DJ nổi tiếng, người tổ chức tiệc tùng ở các hộp đêm khắp Trung Quốc, Dubai hay hòn đảo du lịch Ibiza của Tây Ban Nha. Dịp năm mới này, cô sẽ chơi nhạc điện tử cho những người ưa tiệc tùng ở một địa điểm hoàn toàn khác lạ, hòn đảo thực tế ảo có trên trò chơi điện tử Roblox. Hilton đã tạo nên hòn đảo trong thế giới ảo trực tuyến gọi là Paris World. Ở đó, du khách có thể khám phá phiên bản kỹ thuật số của khu bất động sản sang trọng Beverly Hills do Hilton sở hữu, cũng như những chú chó cưng trong dinh thự. Họ cũng có thể đến khám phá hòn đảo ngoài khơi bến tàu Santa Monica trên du thuyền Sunray. Dĩ nhiên, đây cũng là những trải nghiệm ảo. Cũng giống như nhiều dịch vụ tương tự, Paris World thu khoản phí nhỏ để mua trang phục trong thế giới ảo hoặc là khi du khách muốn thuê mô tô nước. Hilton cho biết, với tôi, vũ trụ ảo Metaverse là thứ mà bạn có thể đem cả cuộc sống thực tế lên không gian kỹ thuật số. Không phải ai cũng từng trải nghiệm nó.
và chúng tôi đang nỗ lực làm việc để xây dựng Metaverse hoàn chỉnh hơn. Hilton, 40 tuổi, đã nhanh chóng cùng các thương hiệu và người nổi tiếng khác theo đuổi mảnh đất kinh doanh mới là Metaverse, xây dựng một thế giới ảo bền vững. Tỷ phú Mark Zuckerberg, nhà sáng lập Facebook, đã giúp thuật ngữ Metaverse trở nên nổi tiếng hơn khi ông đổi tên tập đoàn thành Meta. Nhấn mạnh tham vọng đưa Metaverse có vai trò trung tâm đối với tương lai của đế chế kinh doanh tỷ đô. Mới đây, một nhóm nghiên cứu tại Mỹ đã tình cờ ghi lại được cảnh tượng hiếm hoi về loài cá kỳ lạ với đôi mắt xanh lá có thể nhìn xuyên qua trán. Loài vật có vẻ ngoài đặc sắc này thực chất là cá mắt thùng, được tàu nghiên cứu Rachel Carson phát hiện khi đang thám hiểm ở vịnh Monterey, ngoài khơi California. Hình ảnh do Viện Nghiên cứu Thủy cung vịnh Monterey công bố hôm 9 tháng 12 cho thấy cá có đầu trong suốt và đôi mắt xanh lá cây phát sáng có thể nhìn xuyên qua trán để quan sát phía trên và tìm kiếm con mồi. Các nhà khoa học đã phát hiện con vật kỳ dị này khi thả camera xuống độ sâu 600 đến 800 mét, nơi đại dương hoàn toàn chìm trong bóng tối. Theo kênh Earth Sky, chuyên về khoa học tự nhiên, con cá dài tới 15 cm và sống bằng chế độ ăn động vật phù du. Trang India Express cho rằng không phải dễ để bắt gặp loài cá có hình dáng đặc sắc này. Đến thời điểm hiện tại, con cá chỉ được nhìn thấy 9 lần, mặc dù Viện Nghiên cứu đã tiến hành ghi hình dưới đại dương hơn 5.600 lần lặn và hơn 27.600 giờ quay video. Cá mắt thùng quen hoạt động trong bóng tối và đôi mắt khác thường giúp chúng tìm thức ăn trong điều kiện như vậy. Đôi mắt của nó có thể nhìn phía trên đầu và phía trước, giúp sinh vật biển theo dõi những thứ đang chui vào trong chiếc miệng nhỏ. Còn hai chỗ lõm nhỏ trên mặt chúng thực chất là cơ quan khứu giác, có thể coi là lỗ mũi. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.